Hello, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đi đến bài số 2 trong chương trình Photoshop của khóa học về thiết kế đồ họa online trực tuyến của mình. Và tất nhiên tôi cũng sẽ xin nhắc lại cho các bạn biết rằng đây là một trong những khóa học dành cho những bạn mà học mới bắt đầu. Chúng ta đi từng bước một và kết thúc khóa học thì chúng ta sẽ làm được hai cái công việc rất là quan trọng, đó là phục vụ được công việc của các bạn để làm ra những sản phẩm truyền thông online để phục vụ cho cái việc bán hàng và truyền thông thương hiệu của các bạn. Phần thứ hai, các bạn có thể đi theo con đường chuyên nghiệp bởi vì nó sẽ có tổng quan toàn bộ tất cả những cái thứ mà chúng ta mong muốn. Các bạn lưu ý cho việc này. Tất nhiên nó sẽ phải có lộ trình dài hơn rồi. Ok, và hôm nay thì trước khi vào bài mới thì mình xin nhắc lại những cái kiến thức của bài cũ một tí trong cái phần thiết kế đồ họa để cho những cái bạn nào mà chưa nắm kỹ được bài 1 thì hôm nay chúng ta sẽ nắm được một phần nào đó để chúng ta sẽ đi tiếp và rất chắc chắn. Và cứ qua từng bài thì các bạn sẽ có ứng dụng và hôm nay tôi sẽ dạy cho các bạn về cái cách ứng dụng để làm ra một sản phẩm thực tế. Tuy rằng đây là bài số 2 trong chương trình Photoshop của tôi. Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái việc giống như bài hôm trước cho các bạn, đó là chúng ta sẽ phải tạo file. Nhắc lại cái kiến thức bài cũ một tí, các bạn sẽ chọn vào phần New File. Sau khi ấn vào phần New File thì các bạn sẽ nhìn thấy là một cái cửa sổ được hiện lên và các bạn lưu ý cho tôi là chúng ta sẽ có một cái phần bên tay phải để chúng ta điền các thông tin. Ví dụ các bạn có thể ghi là để nữa vào web. Đấy, đây là một trong những cái tên về thiết kế của khách hàng của chúng ta. Và đây là một cái tên để sau này các bạn làm ra cái hồ sơ xin việc của bạn là có thể tên về banner cho website, về ngành nghề, với mỹ phẩm chẳng hạn. Và khi tất cả những cái sản phẩm mà chúng ta nói như bài hôm số 1 tôi đã nói cho các bạn, đó là gì? Những sản phẩm online trên mạng thì người ta sẽ chọn cái đơn vị kích thước của chúng ta. Cực kỳ quan trọng trong hệ thống bài 1 của tôi, đó là những cái gì online thì chúng ta tính bằng pixel. Các bạn nhớ nhé. Và lúc này tôi sẽ chọn cho nó một cái đơn vị như sau là chiều ngang bằng 1200. Và tất nhiên là chiều cao tôi sẽ để là 600. Và tất nhiên là tính theo pixel nha. Để tránh trường hợp các bạn nhiều và nhầm lẫn cái việc này, là tất nhiên là khi chúng ta làm thì cái này là khách hàng yêu cầu chúng ta. Khách hàng yêu cầu tất cả những cái kích thước dành cho thiết kế của chúng ta, nên chúng ta sẽ đánh theo yêu cầu của khách hàng. Và nếu khách hàng không yêu cầu thì chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta phải yêu cầu khách hàng cung cấp cho chúng ta những cái tư liệu nội dung để như này để chúng ta bắt đầu vào thiết kế. Được không ạ? Rồi, chúng ta có kích thước hàm ngang bằng 1200 pixel. Và tất nhiên tôi cũng xin nhắc lại là những cái gì online thì tôi sẽ chọn là pixel. Và những cái gì mà khi in ấn thì tôi sẽ chọn bằng cm. Các bạn lưu ý cho tôi việc đó. Tiếp theo, các bạn sẽ có 1200 nhân với 600 và nhân với giá trị là 72. Resolution là độ phân giải hay là gọi là chất lượng của cái ảnh sau khi mà bạn thiết kế xong. Nó có đẹp hay xấu thì nó tùy thuộc vào cái giá trị này, có nghĩa là cái này nó góp phần vào chất lượng ảnh của chúng ta có nét hay không. Thì tôi đối với những sản phẩm online như tôi nói cho bài trướcของcác bạn, đó là từ 72 đến 150 nên tôi sẽ chọn là 150. Các bạn sẽ nhìn thấy điều đấy của tôi, được chưa? Ok, phần thứ hai của các bạn là gì ạ? Chúng ta sẽ kéo xuống dưới một tí nữa là hệ màu dành cho online thì chúng ta sẽ chọn vào RGB. Các bạn nhớ nhá. In ấn thì chúng ta sẽ chọn vào CMYK. Còn RGB là những sản phẩm online như là trên Facebook, trên website, trên TikTok, rồi trên YouTube của các bạn thì cũng đều phải là RGB hết. Và cái kênh màu, hệ màu của chúng ta chọn vào chế độ 8 bit là một trong những chế độ mà phục vụ được tất cả những cái hiệu ứng trên Photoshop của chúng ta thì chúng ta chọn này. Và tất nhiên background của nó thì tôi để mặc định, bởi vì cái background này tôi sẽ thay. Các bạn lưu ý cho tôi việc đó. Và từ trên xuống dưới thì người ta sẽ có tên. Thứ hai, kích thước chiều nằm ngang. Và thứ ba là nằm dọc. Và các bạn lưu ý cho tôi là tôi không tích vào chữ Avat. Có rất nhiều bạn cứ làm thì thiết kế cứ tích vào đây và rồi hỏi này tại sao thầy ơi, em làm mà lại không được. Đó nha, các bạn kỹ lại cho tôi này. Tiếp theo, phần xuống dưới nữa thì chúng ta có resolution là độ phân giải hay được gọi là chất lượng cái ảnh của chúng ta thiết kế sau này ra là 150 để cái chất lượng của ảnh của chúng ta nó phù hợp với cái giá trị online của chúng ta. Tiếp theo, cái hệ màu của chúng ta là RGB là hệ màu dành cho online và chế độ của chúng ta là chế độ 8 bit để phục vụ cho tất cả những cái hiệu ứng trên Photoshop của chúng ta. Và tiếp theo, background của chúng ta nó chính là màu trắng. Các bạn đi từ trên xuống dưới cho tôi rất là kỹ. Và tiếp theo, sau khi đã làm xong thì chúng ta chỉ cần ấn vào Create là chúng ta tạo ra một khổ giấy mới rồi. Với khổ giấy mới này thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái bài số 1 tôi đã nói cho các bạn cái nguyên tắc của chúng ta học gì là ok, bài 2 sẽ nhắc lại
kiến thức của bài 1. Bài 3 này nhắc về kiến thức của bài 2 và chúng ta cứ như thế mà chúng ta làm thì chúng ta sẽ nhớ rất là lâu và làm được cực kỳ kỹ luôn. Và tiếp theo nhé, các bạn sẽ nhìn này, background của chúng ta đang là màu trắng. Bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nó phù hợp. Ví dụ nếu mà trong trường hợp này thì tôi cứ đổ tạm một cái màu nào đó để các bạn không quên cái lệnh đổ màu của chúng ta được không ạ? Ok, tôi sẽ chọn vào cái tím đậm, xanh tím đậm như này. Ok. Và lúc này sau khi chọn xanh tím đậm xong thì các bạn sẽ dùng cái lệnh đổ màu như sau. Chúng ta dùng lệnh là Alt nhá, các bạn giữ phím Alt và ấn chặt phím Alt nhé, ấn chặt phím Alt và ấn vào thêm cái nút nữa là Delete, là cái nút là Delete để chúng ta xóa đi. Thì có nghĩa là ấn cái tổ phím này nó sẽ khiến cho các bạn là đổ cái màu bên tay trái này vào cái background thiết kế của chúng ta. Có nghĩa là thiết kế thì cái background là một công việc, là một phần của công việc, chúng ta đổ được màu nào ok rồi. Các bạn nhìn là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã đổ được màu tím xong, được chưa? Cái bước số 2 của các bạn lưu ý cho tôi đó là gì ạ? Cái bước số 2 nhá, cái bước số 2. Và các bạn xác định rằng giai đoạn 1 là giai đoạn mà chúng ta tập luyện về bố cục về tỷ lệ. Và cái bố cục đầu tiên mà các bạn làm quen đó là bố cục chúng ta sẽ là trong khung, có nghĩa là vẽ xong một cái khung và cho cái ảnh sản phẩm vào trong đó, gọi là bố cục trong khung. Và bố cục trong khung thì chúng ta sẽ có những cái hình ảnh như sau là bố cục theo kiểu hình đường thẳng, hay là khung vuông, khung vắt chéo, hay là khung hình tròn. Nhớ nhá. Và tất nhiên mỗi cái khung đó là phù hợp với tính chất của nhận diện thương hiệu của các bạn. Nếu logo chúng ta là hình tròn thì chúng ta sẽ thiên về cái khung hình tròn. Nếu cái khung hình tròn của chúng ta lại hợp với cái giá trị đó là hợp về mỹ phẩm thì ok, chúng ta sẽ chọn về mỹ phẩm, bởi vì nó sẽ mềm mại hơn là so với những cái đường thẳng. Đấy, nó chỉ rất là đơn giản như vậy đã. Đầu tiên chúng ta tư duy đơn giản thì chúng ta cũng làm đơn giản được không ạ? Rồi, cái bước số 1 chúng ta đã làm xong. Và tất nhiên chúng ta đã vừa nhắc lại cái lệnh cho các bạn đó là gì? Chúng ta ấn Alt Delete. Delete là đổ màu phía trên, là đổ màu tím này, các bạn nhìn chưa? Rồi, bây giờ tôi sẽ nhắc lại thêm một lần nữa cho các bạn là để muốn đổ màu cái màu vàng này vào trong cái thiết kế này thì các bạn sẽ dùng lệnh là Ctrl Delete, là đổ màu phía dưới. Và tất nhiên cái nguyên tắc đổ màu thì chúng ta giữ chặt phím Alt hoặc là Ctrl, các bạn nhé, Alt giữ chặt phím Alt nhé. Tay trái vẫn giữ chặt phím Alt và ấn thêm nút Delete bạn là đổ màu phía trên. Và cũng tương tự như vậy đối với đổ màu phía dưới là giữ chặt phím Ctrl ấn Delete nữa là đổ màu phía dưới. Đổ màu phía dưới là cái gì tôi sẽ quy định, cái này là màu phía trên và đây là màu phía dưới. Các bạn lưu ý cho tôi cái việc này nhá. Rồi, có những các bạn khi mà dùng máy Mac chẳng hạn thì các bạn có thể ấn vào chữ Command Delete. Ok, thì cũng tương tự như vậy. Nhưng nếu mà bạn mà còn không đổ được nữa thì chúng ta sẽ dùng một cái phương pháp như sau là tôi chọn màu tím rồi. Thì lúc này chúng ta sẽ có cái công cụ phím G. Các bạn nhớ nhé, trong phím G của chúng ta nó có phím mũi tên này. Có nghĩa là khi tích và giữ chuột thì nó sẽ ra cái biểu tượng, cái công cụ thùng sơn. Và công cụ G này là G số 2. Các bạn nhìn thấy không ạ? Với G số 2 này các bạn chỉ cần tích vào thì nó sẽ nhận cái thuộc tính màu phía trên này và chúng ta chỉ cần đổ vào đây thì cũng tương tự như vậy. Ok. Và tất nhiên lúc này chúng ta đã qua được giá trị là đổ ra một cái background cho thiết kế rồi. Bước số 2 là chúng ta sẽ tạo khung cho thiết kế. Được không ạ? Để muốn tạo khung cho thiết kế thì cái việc đầu tiên của các bạn là các bạn sẽ phải ấn vào Ctrl trừ là thu nhỏ cái khung hình lại để bao quát cho dễ hơn. Và quy trình là khi vẽ nó cũng tốt hơn. Ctrl trừ là thu nhỏ cái khung hình. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ và Ctrl số 0 là trở về định dạng màn hình đầu tiên của chúng ta. Và tất nhiên là full màn hình rồi thì chúng ta ấn vào Ctrl trừ, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ việc thứ hai của các bạn là tôi sẽ vẽ một cái vùng chọn. Và vùng chọn hôm nay thì tôi sẽ ưu tiên tôi sẽ làm cho các bạn về cái ứng dụng để tạo ra một cái banner cho mỹ phẩm chẳng hạn bằng cách nào. Thì lúc này các bạn sổ xuống rồi bạn sẽ chọn nhé, tích và giữ chuột. Bởi vì ở đây nó có tam giác nhỏ này, các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ chọn cái công cụ hình tròn. Và có nhiều người thì dạy về cái Photoshop thì cứ ở trên mạng hình tròn vuông nhưng mà thực sự là cái ứng dụng nó chưa cao. Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta học với cái gì đó thì nó phải đi đến đích cuối cùng và phải làm được sản phẩm thực tế, được không ạ? Ok, chúng ta sẽ chọn về hình tròn. Và lúc này sau khi chọn hình tròn xong thì các bạn nên lưu ý cho là khi tôi vẽ như này không có giữ ship cái gì cả thì nó là tự do. Đấy, hôm trước tôi đã dạy cho các bạn rồi. Nhưng khi giữ ship vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy làm sao á, chúng ta sẽ làm sao? Đó là hình tròn. Các bạn nhìn chưa? Giữ ship là hình tròn. Và tất nhiên trong quy trình khi vẽ thì các bạn giữ ship là bên tay trái và bên phải là chuột chúng ta kéo ra là để to nhỏ. Các bạn nhìn nhá.
Ok, và sau khi kéo ra thì bạn có thể dứt lệnh cái vùng chọn này để có thể vẽ lại, để có thể dịch chuyển hay như nào đó thì các bạn ấn vào Ctrl D cho tôi. Ctrl D là dứt lệnh, tôi nhắc lại cái bài hôm trước, được không? Và ở đây người ta sẽ yêu cầu một cái cấp độ khó hơn để chúng ta tốt tiết kiệm về mặt thời gian để chúng ta vẽ cho nhanh hơn. Trong phiên bản thiết kế đồ họa của chúng ta thì chúng ta làm một cách nào? Thì các bạn lưu ý vào đây cho tôi, đó là gì? Tôi giữ Shift và tôi vẽ ra. Và trong quy trình khi vẽ ra thì tôi thấy là cái hình tròn này to tầm này được rồi. Thì các bạn nhớ nhá, tôi bên trái vẫn là giữ Shift là cho hình tròn. Bên tay phải tôi vẫn giữ chuột để phóng to thu nhỏ. Và bây giờ tôi sẽ đặt một cái giá trị như sau là tôi muốn đưa cái vùng chọn hình tròn này lên trên một tí. Thì bằng cách nào thì lúc này chúng ta sẽ có phím cách trên bàn phím của các bạn. Phím cách chính là dịch chuyển nhé. Phím cách là dịch chuyển cái vùng chọn của chúng ta chỉ là đẩy lên trên. Và tất nhiên vẫn phải giữ chuột, vẫn phải đưa ra cái tiêu chí của chúng ta rồi, đúng không ạ? Ok, và sau khi đã làm xong cái biểu tượng này thì chúng ta đã có được một hình số 1. Và sau khi hình số 1 xong thì các bạn sẽ lưu ý cho tôi là lúc này tôi sẽ chiếm với một cái tỷ lệ rất là quan trọng. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Tôi sẽ chiếm vào một cái tỷ lệ, đó là gì? Tỷ lệ 1/3 của thiết kế của chúng ta. 1/3 chiều nằm ngang của cái hình của chúng ta để luôn luôn chúng ta tuân thủ cho một giá trị đó là tỷ lệ vàng là 1/3. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ chọn cho nó một cái sắc độ rất là quan trọng. Và lúc này tôi sẽ chọn sắc độ bằng cách là tôi sẽ chọn vào tông màu trắng. Nhớ nhé, các bạn nhìn thấy tôi chọn màu trắng. Và sau khi chọn màu trắng xong thì cái nguyên tắc của chúng ta là gì? Khi có vùng chọn sẽ có một layer mới. Có một layer mới thì chúng ta sẽ đổ màu vào layer mới đó thì nó chính là một đối tượng mới nằm tách biệt khác nhau. Background là một đối tượng, layer khung là một đối tượng rất là rõ ràng. Và chúng ta đổ màu bằng lệnh gì? Đổ màu phết màu trắng thì người ta dùng này giữ chặt phím Alt và ấn nút Delete trên bàn phím là đổ màu phía trên. Và tất nhiên là sau khi đổ màu phía trên xong thì bạn ấn vào Ctrl D cho tôi thì tôi dứt lệnh cái vùng chọn. Thế là tôi đã tạo ra một cái khung như này rồi. Được chưa? Và đường cong đơn thì tôi nói cho các bạn biết rằng hình tròn là đứng ở giá trị số 1 luôn. Bởi vì nó tạo ra bố cục đường cong đơn là đẹp nhất rồi. Được chưa? Phần thứ hai, trong cái giá trị này tiếp tục tôi sẽ chọn vào phần thứ hai như sau. Tôi lại dùng mô hình chọn và tôi vẽ ra. Và trong quá trình vẽ ra thì tôi lại giữ Shift là giá trị nhá. Các bạn nhìn, giữ Shift là hình tròn, giữ chuột để có thể phóng to thu nhỏ. Và tất nhiên tôi thu nhỏ tầm này thì tôi dịch chuyển phím bằng ấn thêm phím cách và dịch chuyển xuống dưới một tí. Được chưa? Thu nhỏ lên phía trên, dịch chuyển này, dùng phím cách nhé, ấn chặt phím cách. Tay trái của tôi vẫn giữ, tay phải tôi vẫn giữ. Và tôi muốn dịch chuyển bằng phím cách thì tôi sẽ ấn vào phím cách và dịch chuyển chuột phải là lên trên xuống dưới, đi lên trên đi xuống dưới là được. Và sau khi mà bạn đã thấy khá ưng ý rồi, bạn buông tay ra thì tôi đã có vòng tròn số 2. Với cái vòng tròn số 2 như này thì các bạn lưu ý cho tôi lại lập ra một layer mới. Và lúc này chúng ta sẽ phải quay trở lại cái giá trị của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ chọn vào đây là một cái màu được gọi là màu trắng và tôi có thể thiên về một tí tẹo tím cho các bạn. Bởi vì tôi sẽ dùng tông tím chẳng hạn như này. Thì tất nhiên tôi đã lập ra một layer mới, tôi đã có vùng chọn mới và tất nhiên tôi đã có màu mới và tất nhiên bây giờ thì đổ màu bằng lệnh là ấn chặt phím Alt và ấn nút Delete. Và tất nhiên là sau khi ấn vào Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi đang nằm ở phía trên nên là tôi sẽ ấn vào Ctrl D để dứt lệnh đã. Và lúc này chúng ta phóng lên. Lúc này trong trường hợp mà khi mà đối tượng của chúng ta ở phía trên thì chúng ta sẽ cho đối tượng xuống dưới bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái thì các bạn sẽ nhìn thấy cái miếng màu tím của chúng ta nó sẽ trong lên một độ. Và tất nhiên giống như bình thường trong cái phần bài số 1 của tôi đã dạy cho các bạn, đó là chúng ta tạo ra sắc độ, bởi vì nguyên tắc của thiết kế là có to, vừa và bé, nó sắc độ có đậm, trung gian và sáng. Đậm đây, trung gian đây và sáng đây. Đấy. Thì như vậy thì cái giá trị độ thiết kế của các bạn nó mới có chiều sâu được. Được không ạ? Và lúc này cái đối tượng này tôi sẽ cần ấn vào opacity. Opacity trên layer của chúng ta chính là F7 này. Các bạn nhìn thấy F7 chỗ này chưa? F7 chính là gì? Tắt bật Windows này. F7 tắt cái bảng layer đi vào Windows, chúng ta chọn vào F7 là bật bảng layer lên. Và lúc này cái opacity của chúng ta thì tôi sẽ chọn vào 50%. Thì các bạn chỉ cần tích vào đối tượng và ấn vào số 5 trên bàn phím là opacity bằng 50%. Các bạn nhìn thấy chưa? Và cũng tương tự như vậy chúng ta sẽ thu nhỏ đối tượng xuống dưới một tí nữa thì chúng ta sẽ chọn với giá trị dùng M và chúng ta sẽ quẹt quả một lần nữa. Và cũng tương tự như vậy tôi lại dùng phím gì? Giữ Shift là tròn, giữ chuột để dịch chuyển to nhỏ và giữ phím cách để dịch chuyển sang phải sang trái thì lúc này tôi sẽ dịch chuyển như thế này. Và các bạn nên để ý cho tôi là cái phần này rất là quan trọng nên là chúng ta sẽ phải làm rất là kỹ. Đấy chưa?
Và khi mà tôi thấy là khá là ổn rồi thì tôi buông tay ra một cái, thì lúc này tôi đã có là hình số 2. Với cái hình số 2 thì các bạn nhớ là đây là những cái tỷ lệ về hình của chúng ta. Thiết kế là chỉ có mang tính chất về trang trí thôi. Nên là các bạn hãy chọn cho tôi là sau khi có vùng chọn xong thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Và có layer mới thì chúng ta sẽ làm sao á, đổ màu cho đối tượng mới đó. Tôi sẽ dùng lệnh là Án và ấn nút chặt Delete cho các bạn. Và lúc này cái layer 3 này phải xuống dưới layer 2 này, tôi sẽ kéo xuống dưới là 3 xuống dưới 2, 2 xuống dưới 1. Và lúc này số 3 thì tôi sẽ ấn vào số 30%. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình thiết kế của chúng ta nó sẽ có tiêu chí nhá. Các bạn nhìn này, ở đây nó có tiêu chí rất rõ ràng rồi các bạn. Số 1 của chúng ta là rõ nhất. Số 2 của chúng ta là opacity bằng 50%. Tiếp theo cái giá trị số 3 của các bạn sẽ là 30%. Và lúc này các bạn có thể dịch chuyển đối tượng vào trong một chút xíu bằng chuột. Cái con chuột của các bạn có thể đi sang trái, đi sang phải rất là rõ ràng. Tôi lại chuột phải, tôi chọn vào đúng đối tượng. Và tất nhiên là trong cái bài toán là để muốn chọn đối tượng nào đó thì chúng ta chuột phải chọn vào layer đầu tiên thì chính là chọn nó. Chuột phải chọn vào layer vào vị trí của nó để chọn nó, và chuột phải chọn vào nó chính là chọn nó. Và tất nhiên tôi sẽ dịch chuyển qua trái. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những cái đối tượng vừa rồi tôi làm xong thì lúc này tôi sẽ đến cái phần cuối cùng của đối tượng này. Với đối tượng này thì tôi sẽ dùng một cái kỹ thuật như sau, tôi cũng tương tự như vậy, tôi lại vẽ một cái vùng chọn, giữ shift nhé, và giữ phím, giữ chuột nhé, giữ một phím cách này, các bạn sẽ đẩy ra đây cho tôi. Đó, các bạn sẽ kéo đây cho tôi, thu nhỏ lại tầm nữa. Đó, các bạn sẽ đẩy xuống đây một tí cho tôi, kéo đây. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái khe hở. Các bạn nhìn thấy cái khe hở tôi chưa? Đó là cái phần mà thiết kế của tôi thì tôi sẽ chọn như này. Các bạn có thể dịch chuyển xuống dưới và chúng ta sẽ kéo và giữ chuột và nhìn tổng quan. Và lúc này chúng ta sẽ tạo ra một cái khe. Và cái hình này chính là hình trên cùng, và sau này thì tôi sẽ để cho nó một cái giá trị. Đó là một cái ảnh sản phẩm nằm trong đó. Và để muốn làm được điều đó thì cái ảnh này chính là ảnh mà trên đầu tiên. Và cái ảnh này sau này tôi sẽ đưa cái hình ảnh người mẫu vào thì chắc chắn là tôi sẽ phải nằm trên đầu rồi. Nên tôi sẽ tạo ra một layer mới trên đầu. Layer 4 là trên dưới layer 1. Và tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn dễ nhìn hơn. Tôi sẽ chọn tím đậm hơn bằng cách như sau. Giữ phím Alt và nút Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã đổ màu. Rồi, sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng đó thì việc thứ hai là tôi sẽ liên quan đến việc trang trí. Và trước khi việc trang trí là khung hình đã tạo xong, còn bây giờ trang trí bằng cách nào? Thứ nhất, tôi sẽ đưa ảnh vào khung. Để muốn đưa ảnh vào khung thì bây giờ chúng ta làm bằng cách nào? Chúng ta sẽ chọn vào một biểu tượng là Ctrl O. Và tất nhiên là trong thiết kế thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho tôi rất nhiều những cái tư liệu như sau về hình ảnh, về các thứ, đúng không? Thì tôi sẽ chọn một cái background. Hoặc là chọn một cái cô gái chẳng hạn như này, tôi sẽ chọn cô gái, được chưa? Đây là một sản phẩm của cô gái về mỹ phẩm, cô gái này Hàn Quốc thì các bạn có thể chọn vào người mẫu phải xinh, đẹp và tất nhiên sẽ phải có gương mặt thân thiện chẳng hạn. Thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl E cho tôi, Ctrl C cho tôi, Ctrl E là chọn hết. Chọn hết nó tạo ra vùng chọn xung quanh cái ảnh. Ctrl C là copy cái ảnh và tiếp theo sang bên này thì các bạn sẽ phải làm sao đưa ảnh vào thì các bạn ấn vào Ctrl V. Và nhớ cho tôi một điều rằng nhé, để muốn đưa ảnh vào đâu thì trước đấy các bạn sẽ phải làm một cái thao tác là hãy chọn vào layer khung đã. Được chưa? Layer 4 chính là layer khung đây, kéo ra cho các bạn xem. Và tiếp theo các bạn sẽ ấn vào Ctrl V cho tôi thì tự khắc cái ảnh của chúng ta đã được đưa vào. Đúng không? Và sau khi đã đưa vào xong thì các bạn sẽ là có một cái cách đó là gì? Cho một tấm ảnh vào trong khung. Cho một tấm ảnh này vào trong khung bằng cách nào? Chúng ta giữ phím gì? Alt. Giữ chặt phím Alt và chúng ta di chuyển cái vị trí của layer ảnh và layer khung thì các bạn sẽ nhìn thấy có một cái móc nhỏ trên cái layer của các bạn này, các bạn chỉ vào đến tự khắc nó sẽ chui vào. Và tiếp theo các bạn có thể chọn một cái lệnh phím tắt bằng lệnh là Ctrl Alt G thì đối tượng của chúng ta cũng chui vào luôn. Và tất nhiên chúng ta ấn vào Ctrl T. Ctrl T lúc này thì các bạn sẽ để ý cho tôi là tôi sẽ thu nhỏ cái xuống. Nhìn thấy cái ảnh của tôi to hơn chưa? Thì nguyên tắc của cái ảnh thì bao giờ ít nhất nó phải bằng chiều cao của thiết kế. Nên tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ kéo vào. Những cái bạn nào dùng phiên bản của 2020 thì các bạn chỉ việc kéo thôi. Các bạn sẽ cầm cái kéo cho tôi. Được chưa? Và tất nhiên tôi sẽ cầm cái kéo như này được không ạ?
Và trong quá trình kéo thì các bạn có thể lùi sang trái và lùi sang phải để lấy được cái khung hình đẹp nhất của thiết kế của chúng ta. Nhìn chưa? Chúng ta có thể đẩy lùi khung hình thiết kế, chúng ta kéo xuống đây. Nhớ là kéo thì không cần phải giữ shift nhé. Các bạn nhớ cho tôi một điều đó. Ok, tôi sẽ kéo ở đây. Và chúng ta sẽ đẩy sang đây. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng đó thì chúng ta sẽ lên một cái phiên bản và chúng ta ngắm nghía lại xem cái thiết kế chúng ta ổn chưa, và chúng ta ấn Enter là hất và dứt lệnh. Thì lúc này cái khung hình của chúng ta đã được đưa vào. Bước số 2 của các bạn đó là gì ạ? Khi mà có người mẫu rồi, cái người mẫu đó thì người ta đang dùng sản phẩm ra sao? Và tiếp theo cái background nó sẽ phải như nào thì bước thứ 2 tôi sẽ xử lý đến background cho các bạn, được không? Lúc này thì cái background thì tôi sẽ chọn một cái giá trị như sau, là tôi ấn vào Ctrl O và tôi sẽ chọn một cái hình ảnh, được không ạ? Và cái hình ảnh đó là chính là hình ảnh bông hoa, thì tôi sẽ chọn vào cái biểu tượng bông hoa bằng Ctrl E, chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn. Thì bạn nhớ nhá, để muốn cho ảnh vào đâu thì phải chuột phải vào cái khung đó, thì lúc này nó chỉ trên cái background thôi, bởi vì nó dưới tất cả những đối tượng khác. Đấy là phân rõ khu vực của đối tượng ảnh. Và đây là giá trị khi thiết kế, thì các bạn lưu ý cho tôi là tất cả những cái nội dung về thiết kế của chúng ta đều có khu vực dành cho nó. Ví dụ khu vực dành cho ảnh. Khu vực thứ hai là khu vực dành cho text. Khu vực thứ ba là khu vực dành cho sản phẩm. Khu vực thứ tư là khu vực dành cho logo. Đấy, các bạn cứ sắp xếp một cách tuần tự như vậy chúng ta làm. Đúng không ạ? Tôi ấn vào Ctrl V thì cái này ảnh của chúng ta rất là to, nên là chính vậy tôi thu nhỏ lại. Trong cái trường hợp này thì khi mà tôi đẩy lên đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình ảnh của tôi nó sẽ đặt ở đúng vị trí như thế này. Và trong quy trình khi mà tôi đặt vào vị trí như này thì cái ảnh của tôi nó sẽ làm sao hả? Được chưa? Các bạn sẽ có hai sự lựa chọn trong cái thiết kế của chúng ta, đó là độ làm mềm của vùng chọn. Và độ làm mềm của vùng chọn thì chúng ta sẽ phải làm nào? Chúng ta sẽ kéo lui xuống một tí hay là lui lên một tí tùy thuộc theo tính chất của các bạn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Rồi, vậy thì sau khi mà tôi kéo xuống dưới một tí cho các bạn thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Là các bạn có thể xoay. Các bạn có thể xoay trái, xoay phải tùy thuộc theo tính chất của các bạn nhé. Các bạn nhìn nhá. Xoay trái, xoay phải. Nhìn không? Đấy nhá. Thì cái ánh sáng của chúng ta muốn đẩy vào đâu thì đấy là việc của chúng ta thôi. Chúng ta sẽ đẩy lui vào đây. Được không? Rồi, phần thứ hai nữa là các bạn có thể ấn vào Ctrl T và chúng ta có thể xoay ngang như này. Các bạn nhìn xoay ngang chưa? Hoặc là các bạn có thể xoay ngang dọc như này để xem là cái ảnh của chúng ta là cái phần nào là đẹp nhất thì các bạn có thể lựa chọn nhé. Ok, và lúc đấy xoay ngang hay xoay dọc hay là sang trái hay là sang phải, được không ạ? Thì lúc này sau khi mà chúng ta đã ổn toàn bộ tất cả thứ rồi thì chúng ta có thể xoay sang trái, xoay sang phải, được chưa? Và chúng ta sẽ đẩy sang bên này chẳng hạn. Đấy là cái giá trị mà của chúng ta lựa chọn. Và sau khi đã lựa chọn xong cái việc hình thiết kế này của các bạn rồi thì các bạn có thể đẩy xuống phần phía dưới, được không ạ? Chúng ta sẽ đặt vào đây. Đấy nhé, chúng ta sẽ xoay ở góc độ như này và chúng ta sẽ đẩy sang trái rồi sang phải. Đấy. Làm sao để cho cái sản phẩm của chúng ta đẹp nhất trong cái thiết kế của chúng ta. Và chúng ta có thể thu nhỏ lại, chúng ta thu nhỏ lại cái này và chúng ta có thể thu nhỏ lại cái này. Và sau đó thì chúng ta sẽ đẩy vào đối tượng của chúng ta thiết kế. Đó, rồi. Sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến một cái phần tiếp theo nữa của các bạn là tôi sẽ ấn Enter. Và lúc này sau khi ấn Enter xong thì cái hình bông hoa của tôi nằm ở đây và tôi sẽ đẩy lui vào trong. Đó, bạn nhìn chưa? Rồi, tiếp theo. Lúc này chúng ta sẽ vẽ một cái khung hình rất là quan trọng, đó là tôi sẽ vẽ một cái khung như này cho các bạn, tôi sẽ vẽ ở vị trí này. Và tất nhiên tôi vẽ vị trí này thì tôi đặt đúng cái vị trí đó, tôi vẽ tầm này cho các bạn. Tôi vẽ một cái vùng chọn hình tròn và nguyên tắc vùng chọn hình tròn này chính là sản phẩm, vị trí của sản phẩm của chúng ta. Và vị trí sản phẩm của chúng ta nó sẽ có một cái tiêu chí là nó sẽ nằm trên cái thiết kế của chúng ta, nằm ở vị trí này. Và nó cắt với tỷ lệ cho các bạn nó có thể là 1/3, 2/3 bên ngoài. Ví dụ đây là 1/3 thì cái này nó sẽ lá bằng 2/3. Và tất nhiên sau khi làm xong thì bạn sẽ lập ra một layer mới cho tôi. Và layer mới này trên cùng thì tôi sẽ cứ tạo layer mới trên cùng cho các bạn bằng cách là tích vào đây. Chính là tạo ra một layer mới. Sau khi layer mới xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu. Đầu tiên là chúng ta sẽ chọn một cái màu trắng nhé. Và chúng ta đổ bằng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi rất được nhảy.
Tiếp theo, sau khi mà đã có ảnh xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái tiêu chí tiếp theo nữa là chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl gì? Ctrl Z, đối tượng của chúng ta đấy. Và chúng ta có thể chọn với cái giá trị như sau là các bạn có thể chọn vào chúng ta là số 5 xem. 5 là opacity bằng 50%. Sau đó các bạn ấn vào Ctrl Z cho tôi thì tự khắc nhé. Ctrl Z chính là nhân bản cái đối tượng này. Nhìn nhận đối tượng này. Bạn ấn vào Ctrl Z một cái thì ngay tức là tôi có được hai cái, được chưa? Và chính là cái hai cái này thì tôi sẽ làm sao đẩy cái này giá trị là 100% lên để nó rõ nhất, và tôi ấn vào Ctrl T, thu nhỏ lại bằng phím Alt thì các bạn sẽ nhìn thấy đây, thu nhỏ lại. Và sau khi đã thu nhỏ lại xong thì bạn ấn Enter cho tôi thì tôi đã có hình số 2 bên trong. Với cái hình số 2 này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình số 1 của chúng ta nó đã là có rồi, được không ạ? Cái hình số 1 của chúng ta đã có rồi. Hình số 2 chúng ta sẽ ra sao? Thì lúc này với cái hình này thì tôi sẽ làm một cái thao tác như sau. Các bạn sẽ được quyền rất là nhiều sự lựa chọn khác nhau để chúng ta lựa chọn làm sao cho nó phù hợp. Ví dụ chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn đối tượng. Với cái đối tượng này thì các bạn lưu ý là tôi sẽ ấn vào biểu tượng như sau là tôi sẽ ấn vào Ctrl O và lúc này tôi sẽ đưa cái sản phẩm vào bằng cách như sau. Lúc này với cái sản phẩm thì bạn hãy chọn cho tôi một cái hình ảnh. Chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh phù hợp với sản phẩm của chúng ta. Chúng ta sẽ chọn một cái sản phẩm. Đây, ok, tôi chọn này. Và sau khi tôi có sản phẩm này, tôi ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C, copy và sang file thiết kế của chúng ta. Và trước khi cho vào đâu thì tôi sẽ chuột phải chọn vào đó. Và tôi ấn vào Ctrl V cho các bạn. Lúc này cái ảnh của chúng ta quá to nên là tôi có thể ấn vào Ctrl T và giữ phím Alt, tôi kéo lại, tôi thu nhỏ lại cho nó nhỏ lại. Trong nguyên tắc khi kéo thì các bạn cứ ấn thoải mái, thì Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ và xong rồi ấn Enter. Và lúc này để muốn cho ảnh vào khung thì chúng ta sẽ phải làm cái thao tác là ấn vào đối tượng ảnh. Nhìn đối tượng ảnh chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào lệnh là Ctrl Alt G thì các bạn sẽ chui vào bên trong. Và tất nhiên tôi ấn vào Ctrl T để tôi thu nhỏ lại. Và sau khi thu nhỏ lại với một cái cấp độ của cái hình của chúng ta nó phù hợp. Ví dụ tôi thu nhỏ lại một tí nữa để cho nó thở dễ hơn. Đấy, tôi thu nhỏ lại một cái nữa thì tôi sẽ kéo dễ hơn. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó đã được hoàn thiện và nó đặt đúng cái vị trí mà tôi mong muốn thì tôi ấn Enter, tôi dứt lệnh cái thiết kế này. Và lúc này sau khi đã dứt lệnh thiết kế xong thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đẩy đối tượng đó có thể xuống dưới để làm sao? Sang trái sang phải xuống dưới một tí để cái phần trên nó nhiều hơn. Ok, phóng to. Tiếp theo cái phần này của các bạn thì các bạn để ý cho tôi một tí nữa là tôi có thể chọn vào chính cái đối tượng ở background dưới này. Các bạn có thể ấn vào Ctrl Z một lần nữa cho tôi. Ctrl Z để làm gì? Để tôi thu nhỏ lại bằng Ctrl T và tôi giữ phím Alt tôi thu nhỏ lại nha. Và sau khi mà tôi thu nhỏ lại như này thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái khe nó sáng, khá là sáng. Tôi sẽ đẩy cái này lên 100% cho các bạn. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái viền trắng để nó khẳng định cái thiết kế của chúng ta nó tốt hơn về mặt sắc độ, về mặt tỉ mỉ. Bước số 2 của các bạn là lúc này chúng ta sẽ tạo ra những cái tín hiệu đồ họa và tín hiệu để cho nó bắt mắt hơn thì các bạn có thể vẽ cho tôi những cái hình tròn. Ví dụ tôi vẽ vào đây. Tiếp theo sau khi tôi vẽ xong thì tôi sẽ làm gì? Tôi sẽ lập ra một layer mới. Tôi lập ra layer mới, sau đó thì tôi sẽ chọn một cái phím Y và tôi chọn một cái tông màu có thể là tím hồng. Và sau đó thì tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn bằng cách như sau, tôi lại lập trên layer mới trên cùng. Đổ màu nhá, bằng lệnh lá Alt Delete. Các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một cái tím. Và cái tím này thì tôi chọn là 50%. Được không ạ? Đấy là tạo ra những cái tín hiệu vui cho các bạn. Và tiếp theo các bạn sẽ dùng cái biểu tượng này dưới thì tôi sẽ vẽ vào biểu tượng như sau. Tôi vẽ vào đây. Đây là một cái hình to hơn. Tôi cũng lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ một cái màu cho các bạn. Tôi có thể chọn một cái màu tím thiên về hồng chẳng hạn như này. Được chưa? Tôi lại đổ màu. Và tất nhiên là sau khi đổ màu xong thì bạn có thể chọn cho tôi giá trị số 8, số 7 gì đó tùy các bạn. Và tiếp theo tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng này nhỏ hơn. Và tiếp theo tôi lập ra một layer mới cho các bạn và tôi lại đổ màu. Đó. Và tất nhiên đổ màu phía trên nó có to vừa nhỏ để tạo ra cái tín hiệu vui cho thiết kế chúng ta thì chúng ta sẽ ấn vào số 5, số 3 tùy theo tính chất của các bạn. Ví dụ này tôi chọn số 3 thì các bạn nhìn nhé, những cái chấm của chúng ta đã được xong. Tiếp theo, trong cái phiên bản thiết kế của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy cái khung bên tay trái của chúng ta đã khá ổn. Và phần thứ hai nữa là cái đối tượng này của các bạn thì chúng ta sẽ phải làm bằng cách nào? Đây, các bạn sẽ nhìn cho tôi một cái tiêu chí đó là gì? Tôi chọn vào đối tượng.
Đối tượng này các bạn sẽ có một cái lệnh cực kỳ quan trọng trong vấn đề về hòa trộn, như tôi đã chia sẻ cho các bạn ở bước sơ khai đầu tiên là hòa trộn để làm cho tươi màu lên. Thì cái màu này nó muốn trong trẻo, bởi vì khi dùng màu trắng mà chúng ta hòa trộn dùng opacity thì thường thường màu nó sẽ bị bạc màu, nên thường thường tôi sẽ thử một cái tiêu chí như sau. Tôi sổ xuống và tôi chọn vào giá trị là soft line hoặc là overlay. Các bạn nhìn overlay thì màu sẽ trong hơn rất nhiều. Tiếp theo tôi chuột phải chọn vào thằng số 2, nhìn chưa? Và tôi cũng tương tự như vậy, tôi chọn vào overlay. Với cấp độ như này thì các bạn sẽ nhìn thấy màu rất là trong. Và tiếp theo tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào cái thằng tiếp theo là cái thằng này. Tôi lại sổ xuống và tôi chọn vào overlay. Các bạn nhìn nhá. Với cái cách overlay như này thì cái hình thiết kế của chúng ta nó sẽ làm sao? Nó sẽ sáng. Và tất nhiên là cái hình này nó sẽ sáng như này thì chúng ta có thể ấn vào Ctrl G 2 lần lên. Thì cái này sẽ sáng hơn một cấp độ trên rất là nhiều. Các bạn nhìn nhá. Và do là nó sáng như này mà tôi muốn rằng nó phải trầm lên 1 độ thì người ta sẽ làm bằng rất nhiều cách. Và cái cách thì các bạn có thể giảm độ cho tôi bằng cách là các bạn thấp xuống như này đấy. Đó, các bạn thấp xuống như này, được chưa? Và cũng có thể là bạn sẽ đẩy lên 100% để nó sáng như này, để làm gì? Để chúng ta xử lý về mặt hình ảnh. Đây, thì hôm trước chúng ta vừa học một cái lệnh cực kỳ hay, đó là gì? Chúng ta có tiêu chí, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái vị trí là nếu đây là một cái hình mới. Các bạn nhìn hình mới này chưa? Tôi ví dụ cho các bạn nhé. Tôi sẽ dùng một cái công cụ M nhé, M hoặc là M vuông. Nhìn đi ạ. Tôi quét qua phần phía giữa này của cái hình này. Nếu tôi ấn nút Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy nó bị xóa hình ở đây. Được không ạ? Nhưng sau khi mà trước khi xóa các bạn sẽ làm một cái việc nhé, ấn nút nhé. Các bạn nhìn ấn nút Delete thì phải xóa, xóa rất cứng ạ. Thì người ta có một cái lệnh là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Làm mềm vùng chọn sau khi vẽ là bằng lệnh gì? Chúng ta sẽ chuột phải vào vùng chọn, người ta có feather chính là độ làm mềm. Và nền mềm lúc này thì bạn có thể chọn là 30, 40 gì đó, 40% và tôi xóa đi. Thì các bạn có nhìn thấy chỗ này nó sẽ xóa nó êm hơn, xóa lần thứ 2 nó êm hơn và nó giữ lại phần xóa lần thứ 3 nó sẽ êm hơn như này, được không? Nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl D thì lúc này cái phần giữa chúng ta không có, nhưng chúng ta kéo cái này này, các bạn nhìn chưa? Nó vào trên đây thì phần phía trên sáng, dưới sáng, giữa đậm, nhìn thấy chưa? Ok, và lúc này tôi sẽ cho các bạn xem là tôi sẽ nhân bản đối tượng này và tôi làm cho các bạn xem nhá. Nào, qua phần lý thuyết cái này rồi. Ctrl G. Sau khi Ctrl G xong thì các bạn sẽ làm nhiệm vụ như tôi là tôi dùng công cụ M và tôi quét qua một nửa phần phía giữa trên và dưới như này. Dùng Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ là 40, tôi ấn Enter và tôi xóa trên và dưới. Các bạn nhìn chưa? Thì lúc này cái hình của tôi nó sẽ được như này. Đó, nhìn chưa? Đấy nhá, xóa này. Đây. Các bạn nhìn đây chưa? Rồi, tiếp theo cái đối tượng của chúng ta cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ phóng to. Lúc này sau được cái hình của chúng ta rồi, các bạn nhìn chưa? Và cũng thể là chúng ta sẽ phù hợp với những giá trị là cái này thì sao? Cái này là 100% có được không? Và sau khi 100% thì cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ phóng to cái này và chúng ta có thể dùng cái hình tròn bên trong. Ví dụ độ làm mềm vùng chọn nhỏ tầm này được không? Shift F6 là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, hay là chuột phải vào vùng chọn, chọn vào feather cũng là làm mềm vùng chọn. Không chọn 40 nữa mà là chọn vào 5. Sau khi chọn vào 5 thì ấn vào nút Delete thì các bạn có nhìn thấy cái hình của tôi nó thủng như này nhá. Thủng này, nhìn thấy thủng chưa? Và với cái này các bạn chỉ cần dùng hòa trộn cho tôi là overlay thôi, màu nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Nếu như chưa đủ độ sáng, bạn hãy ấn vào Ctrl G lần thứ 2 cho tôi thì nó sáng lên 1 độ. Cũng tương tự như vậy với cái hình bên trong như này, tôi lại dùng công cụ M, tôi lại quét qua như này. Và tất nhiên hình nhỏ thì phải dùng cái giá trị làm mềm vùng chọn là bé hơn thôi, feather, và tôi sẽ chọn không 5 nữa mà là 3. Và sau đấy tôi xóa như này. Các bạn có nhìn hình này của tôi chưa? Tôi cũng tương tự như vậy, nếu tôi chọn vào overlay thì màu nó sẽ chìm bởi vì đây là màu đen. Các bạn nhớ nhé, màu đen thì tôi sẽ chọn vào overlay như này. Và tiếp theo cái đây là màu tím cũng tương tự như vậy, tôi lại dùng vùng chọn, tôi lại vẽ ra một cái vùng chọn như này. Shift F6 hay là chuột phải chọn vào feather của đối tượng của chúng ta. Và tất nhiên lúc này tôi sẽ chọn là 6 và tôi xóa đi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của tôi và tôi chọn vào giá trị overlay. Overlay làm sáng lên, tôi ấn vào Ctrl G lần thứ 2, sáng lên. Và các bạn sẽ nhìn thấy nó vẫn là những hình tròn đó nhưng nó lại thủng bên trong cho các bạn. Với tiêu chí này người ta làm sẽ rất là kỹ. Cũng tương tự như vậy với cái biểu tượng vùng chọn xong và tất cả mọi thứ xong thì bắt đầu tôi sẽ liên quan đến một cái thứ nữa cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ dùng cái cơ chế về khung hình của chúng ta nó đẹp lên. Khung hình đẹp lên thì bằng cách nào? Bây giờ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O.
Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy một cái tiêu chí của tôi, nó là gì? Một cái hình đen trắng. Và tất nhiên hình đen trắng, những cái này thì chúng ta không cần thiết thì chúng ta sẽ xóa đi nhé, tắt đi cho cái file thiết kế của các bạn sẽ nhẹ hơn. Tất nhiên tích vào đây nó sẽ nhẹ hơn. Cách để đưa một đối tượng sang bằng cách là ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì các bạn ấn vào Ctrl V cho tôi. Trong thiết kế của Photoshop người ta nó có một cái tính năng hòa trộn rất hay, đó là nó lọc toàn bộ tất cả màu đen đi và giữ lại màu trắng trong hệ thống về hòa trộn. Cái này sau này sẽ gắn bó với cái việc của bạn online để các bạn làm về hòa trộn màu cực kỳ hay. Sổ xuống, các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là gì? Synchrony, chính là giữ lại cái giá trị. Bạn nhớ nhá, giữ lại giá trị là màu trắng, còn màu đen sẽ bị triệt tiêu. Và lúc này tôi ấn vào Ctrl T cho các bạn, tôi thu nhỏ nó. Sau khi tôi thu nhỏ lại xong, tôi giữ phím Alt, tôi kéo bẹt xuống nhá. Các bạn này giữ Shift này, kéo bẹt xuống. Và sau khi kéo bẹt xong thì các bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl T cho tôi. Thì trong cái phần Ctrl T này nhá, các bạn nhớ cho tôi này, Ctrl T này. Chúng ta sẽ có một cái lệnh warp cho các bạn. Với phần warp này các bạn sổ xuống và bạn bẻ cong cho tôi. Đây, phần bẻ cong. Và sau khi đã có phần bẻ cong này thì các bạn được quyền làm sao? Bạn ấn Enter cho tôi là chấp nhận nó. Hoặc các bạn có thể bẻ cong lên một tí nữa, tùy theo tính chất của các bạn. Cầm điểm này kéo lên đây. Đấy, được chưa? Rồi, sau khi làm xong bạn ấn Enter cho tôi, lúc này chấp nhận giá trị. Và hình của lúc này chúng ta sẽ có sự phát sáng thì chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta giữ thu nhỏ lại thôi. Giữ phím gì? Shift để chúng ta bó lại nha, để làm sao nó tạo ra một cái đường cong. Giữ phím gì? Shift nhá, giữ Shift nhé, nhớ nhé, giữ Shift để bẻ vào. Và để làm sao nó ra đúng bằng chiều cao của cái hình của chúng ta, nhìn thấy chưa? Chúng ta giữ Shift để bẻ vào và chúng ta sẽ dịch chuyển xuống phía dưới, dịch chuyển bằng tay sang trái sang phải. Chừng này nó ổn rồi thì cho bạn xoay ngang nhảy cho tôi có thể đặt ở vị trí này. Được không ạ? Sau khi đã chọn xong bên này xong thì bạn ấn Enter cho tôi đã có một cái đối tượng và tôi sẽ giữ phím Alt và tôi lại Ctrl T và tôi xoay như này. Và tất nhiên là đối tượng này thì tôi sẽ đặt ở vị trí đây. Đây là giá trị để tôi nhấn mạnh cái thương hiệu và cũng giống như là cái phần thiết kế của các bạn nó sẽ bắt mắt hơn rất là nhiều. Các bạn thu nhỏ lại một tí cho tôi và đặt vào đây. Đẩy lên trên bằng tay, dịch chuyển sang phải, sang trái, xuống dưới, nhìn chưa? Và lúc này bạn ấn OK thì lúc này các bạn sẽ có được hình của chúng ta. Và ở đây nó có hai giá trị cho các bạn là một là khung hình 1, khung hình 2 chúng ta đã xong. Chúng ta đã làm được xong cái phần thiết kế của chúng ta rồi. Tiếp theo, sau khi đã làm xong thì bây giờ thì chúng ta sẽ chọn một cái background cho nó phù hợp. Và cái background nó sẽ làm bằng cách nào? Lúc này chúng ta sẽ có một cái lệnh Ctrl O và chúng ta sẽ đi đến phần background của chúng ta đặt vào đây. Và các bạn lưu ý cho tôi là tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của chúng ta thì tôi chọn vào background trước. Chuột phải chọn background và ấn vào Ctrl V. Với cái hình này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái phần màu đậm nó sẽ xuống dưới, nhìn thấy màu đậm xuống dưới, màu đậm trên và cái hình chấm chấm này xuống dưới thì nó sẽ tạo ra một cái phiên bản nhấn nhá cho thiết kế của bạn nó đẹp hơn rất là nhiều. Và lúc này các bạn muốn nhìn được cái hình dưới như nào thì bạn có thể ấn vào số 5 cho tôi để opacity, nhìn thấy opacity ạ. Chúng ta sẽ kéo vào đây. Đó. Và sau khi đã kéo xong đây thì các bạn có thể thu nhỏ xuống và ấn vào Ctrl T, có thể thu nhỏ như này và kéo nhảy để cho nó đậm màu và chúng ta có thể kéo lui xuống đấy. Được chưa? Và sau khi đã làm xong rồi ổn thỏa mọi thứ rồi thì các bạn nhìn thấy những cái chấm chấm này của chúng ta rất là đẹp. Tôi ấn vào đây và tôi sẽ tăng cái giá trị này lên để cho các bạn nhìn. Được chưa? Đó. Tại sao tôi lại để phần đậm trên mà cái phần sáng dưới? Bởi vì đậm này chính là phần tôi sẽ viết chữ vào đây. Thì như vậy chữ tôi sẽ sáng thì nó sẽ đẹp ngay. Được không ạ? Rồi phần thứ hai, tại sao tôi để 50% như này để nhìn được rõ cái hình bên dưới của chúng ta chính là bông hoa. Có nhiều người bảo là anh rất muốn nhìn hình bông hoa thì có được không? Thì người ta mới sinh ra cái trò như sau. Các bạn sẽ nhìn này, đây là một trong những thủ thuật xóa bỏ nền để làm sao cho nó bắt mắt. Thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ M, hình tròn. Tôi vẽ một cái vùng tròn hình tròn và cong theo chiều của bông hoa. Các bạn nhớ nhé, cong theo chiều của bông hoa đấy. Thu nhỏ lại, giữ phím Alt nhá, giữ Shift là tròn này, kéo chuột là to nhọn này, giữ phím cách là đặt này. Đấy, tôi sẽ đặt như này. Được chưa? Đấy. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ tăng cái giá trị background là 100% nhé cho các bạn xem. Nếu tôi dùng một cái thủ pháp như sau là tôi ấn vào nút Delete thì có phải làm sao? Đấy nhá, tôi sẽ ấn vào Delete trên cái nền background này, Delete là xóa.
Thì các bạn có nhìn thấy cái tím của tôi trước dưới đằng sau như này không? Nhưng khi mà tôi dùng cái viễn tưởng là gì ạ? Tôi có vùng chọn rồi, tôi dùng công cụ là Shift F6 nào là mềm vùng chọn, hay tương ứng với lệnh là M, chuột phải chọn là feather. Lúc này các bạn hãy chọn cho tôi giá trị là 200. 200 là độ làm mềm rất là lớn, nên là khi mà tôi xóa như này, các bạn sẽ nhìn thấy là nó chuyển êm vào nền với cái tông giá trị là ảnh của chúng ta có rồi. Đây, các bạn nhìn này chưa? Và tôi tăng cái giá trị này lên 100 cho các bạn 100. V chuột phải 100, nhìn thấy chưa? Ảnh chúng ta mờ ảo, trông rất là đẹp. Rồi, phần thứ hai nữa là cái hình này của các bạn, cái background này, các bạn nhìn phát sáng nha, nó có hai giá trị lựa chọn cho các bạn. Một là bạn sẽ lọc sáng, hai bạn sẽ phát quang bằng cách color dog này, nhìn thấy chưa? Mà đã là color dog này thì các bạn sẽ phải giảm tải cái này xuống dưới cho tôi, để nó vừa phát sáng vừa thôi. Hay là chúng ta cứ cho 100% cái giá trị này này. Hay sau đó thì bạn sẽ giảm cái pin này đi để làm gì? Để nó mờ vừa thôi, được chưa? Đấy nhá, tùy theo tính chất bạn muốn phát quang mạnh hay phát quang nhẹ thì tùy theo tính chất của các bạn. Phần thứ hai, tôi nói cho các bạn biết là trong quy trình về thiết kế rồi tôi tạo khung rồi, hình đẹp rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chuột phải vào chính cô gái. Cô gái chính là cho ảnh chui vào khung. Mà bài đầu tiên thì tôi đã dạy cho các bạn là cách là quay trở lại cái gì vùng chọn của đối tượng bằng cách nào. Thì lúc này tôi muốn tạo ra một cái khung đúng bằng cái khung của cái cô gái đã chui vào, chính là khung màu tím này này. Các bạn nhìn thấy khung màu tím chưa? Là cái ảnh cô gái cho chui vào. Thì tôi sẽ làm sao để muốn quay trở lại vùng chọn. Thì tôi giữ phím Alt, tôi tích vào cái ảnh thu nhỏ, giữ chặt phím Alt và dùng chuột trái nhá, tích vào khung ảnh thu nhỏ. Thì lúc này nó sẽ quay trở lại vùng chọn cho các bạn. Và sau khi quay trở lại vùng chọn cho các bạn thì tôi sẽ dùng phím Y ngắn. Tôi chọn vào đây lấy một cái tông màu, đó là tông màu tím. Tại sao tôi chọn màu tím? Bởi vì tôi muốn kéo màu. Tôi muốn kéo màu sang góc trái để nó cùng tông với thiết kế của chúng ta. Thì lúc này tôi sẽ chọn cho nó trên cùng của cái ảnh của chúng ta. Nhìn chưa? Nó trên cái ảnh. Lúc này tôi đổ một cái màu thì các bạn sẽ nhìn thấy nó đây là màu tím đúng không? Bạn nhìn thấy màu tím chưa? Sau khi tôi chọn màu tím xong thì tôi muốn cho cái khung này nó nhỏ lại. Tôi muốn cho nhỏ lại thì có được không? Hay là tôi muốn xóa nó đi có được không? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Lúc này để muốn nhỏ cái vùng chọn của đối tượng của chúng ta lên thì chúng ta sẽ trở về công cụ M. Và có một cái lệnh mà các bạn sẽ phải cần ghi lại cho tôi trong cái phần này, đó là gì? Chúng ta cho chuột phải chọn vào Transform Selection, chính là cách làm cho cái vùng chọn nhỏ lại. Điều chỉnh kích thước của vùng chọn là cái này. Và lúc này chúng ta giữ phím Alt để chúng ta thu nhỏ lại. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của tôi đã được nhỏ lại rồi. Và sau khi đã nhỏ lại xong thì bạn ấn Enter cho tôi, thì lúc này tôi đã có vùng chọn nhỏ lại. Nhưng nếu lúc này tôi đặt một cái giá trị nào, tôi ấn vào nút Delete thì các bạn có nhìn thấy xóa thì nó có phải thủng như này không ạ? Nhưng trước khi xóa thì bạn nhìn này, tôi sẽ dùng công cụ Shift F6 là làm về vùng chọn sau khi vẽ, và tôi đặt là rơi tầm khoảng 20% và tôi xóa như này thì lúc này nó sẽ mờ dần vào nền cho các bạn. Nhìn thấy mờ dần vào nền cho các bạn chưa? Với cái cấp độ này bạn có thể xóa 1, xóa 2, xóa 3 tùy theo tính chất của các bạn, được không ạ? Đấy nhá, tôi đã xóa xong và tôi ấn vào Ctrl T. Và lúc này sau khi đã xong cái này thì tôi chỉ cần hòa trộn cho nó multi là làm đậm màu. Nhưng cái này nó có đá một tí tím cho các bạn. Các bạn nhìn nhé, trước và sau này, trước, sau này. Có khung của nó có một tí tím để nó có sâu chiều này lên và nó ánh kim ở chỗ này, được không ạ? Rồi tiếp theo phần thứ hai nữa là gì? Đoạn này nó sẽ thiên về cái câu chuyện là chúng ta xử lý này khó tính. Đó là gì? Chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng này. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Tôi có thể nhân bản nó lên được không ạ? Nhân bản nó lên bằng cách nào? Tôi sẽ chọn vào Ctrl G lên một tí. Thì các bạn có thấy nó sáng lên một độ không ạ? Nhìn chưa? Và với cái cách sáng này thì bạn được quyền làm sao? Bạn sẽ dùng cái công cụ M. Bạn quét qua từ đây đến đây. Sau khi quét qua từ đây đến đây bạn xóa như này thì có phải nó sẽ tạo ra cái vệt như này không ạ các bạn? Nhìn nhá. Vậy trước khi xóa như này thì tôi sẽ làm sao? Làm mềm vùng chọn là Shift F6, tôi làm mềm vùng chọn 20, Enter và tôi xóa như này. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái miếng mà tôi vừa xóa xong, chỗ này, nhìn chưa? Và tôi ấn vào Ctrl G thì cái rìa của nó sẽ làm bắt sáng. Đấy, tùy theo tính chất nếu mà bạn thích làm cho nó kỹ hơn nhá. Rồi, tiếp theo này. Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng nó thì bây giờ việc tiếp theo của các bạn đó là gì? Chúng ta sẽ chọn một cái logo. Và logo lúc này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl O cho tôi. Chúng ta đã có một cái logo, đó là file PNG. Đây là file của một cái thương hiệu về mỹ phẩm
Nước hoa tôi sẽ lấy tạm cho các bạn để các bạn hiểu về bản chất của chúng ta làm như thế nào. Tôi ấn là Ctrl A. Nhìn mở lên nhé. Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy. Màu tím rất hợp màu vàng. Màu đậm rất hợp với những nền mà theo kiểu làm bằng trang sức theo kiểu như thế này. Bạn ấn vào Ctrl A cho tôi là chọn hết. Ctrl C là copy. Và sau đó thì bạn sẽ sang file thiết kế thì bạn ấn vào Ctrl V cho tôi. Lúc này cái hình ảnh của chúng ta logo quá to nên là các bạn sẽ thu nhỏ lại. Các bạn có thể lên trên mạng search cho tôi logo PNG là nó sẽ kiếm được những logo P không nền như này. Giữ phím Alt và chúng ta thu nhỏ lại. Và nhớ một điều rằng nó đặt trên nền đậm thì cực kỳ là đẹp. Nên là vị trí của nó đặt đúng chỗ. Được chưa? Và các bạn để ý tiếp theo một lần nữa cho tôi đó là gì? Ngoài giá trị bố cục ảnh bên tay trái của các bạn, background từ đây cho đến đây, thì logo sẽ đặt vào giữa khoảng cách đấy. Nhìn thấy chưa? Đây là cách đặt an toàn dành cho những người mới học. Nha. Mới đầu tiên học chúng ta đã làm được như này rồi. Và chúng ta sẽ chuột phải chọn một cái này. Và tất nhiên là cái giá trị mà khi mà học với tôi và cứ học đến đâu tương tác đấy thì chắc chắn là chúng ta sẽ đi làm. Hồ sơ của chúng ta sẽ cực kỳ tốt. Các bạn sẽ thấy là tôi làm từ đầu đến cuối rất kỹ về phần thiết kế. Rồi tiếp theo, phần thứ hai để muốn kéo một tí vàng sang bên này thì tôi làm một cách nào, tôi chuột phải vào cái miếng màu trắng là cái viền màu trắng này. Tôi có thể đưa một cái ảnh vào được không? Thì vừa rồi các bạn đã học về cái gì? Cái kỹ thuật là ảnh đưa vào khung. Thì cái trắng này cũng là khung. Nhìn thấy nhá. Bây giờ tôi muốn đưa vào cho nó. Thì có nhiều người bảo thầy ơi em muốn làm cái khung vàng để kéo cái khung vàng này sang được không? Cho nó quý tộc hơn. Thì làm một cách nào? Tôi ấn vào Ctrl nó. Lúc này để cái khung vàng này tôi sẽ lấy một cái chất liệu ảnh bằng vàng. Các bạn có thể lên trên mạng search bằng tiếng Anh. Cái từ khóa này background gold thì tự khắc nó sẽ ra được cái này. Tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sau đó thì tôi sẽ làm sao? Những cái nào tôi không thiết tôi lại tắt đi để cho file thiết kế của chúng ta nhẹ hơn. Được chưa? Tôi sẽ tắt đi, được không ạ? Rồi, tiếp theo đến phần này thì tôi copy rồi thì tôi sẽ làm sao? Chuột phải, trước khi cho vào đâu thì phải chuột phải đấy. Và sau khi chuột phải đấy thì tôi ấn vào Ctrl V như này. Thì các bạn có thấy là nó trên cái khung trắng thì tôi chỉ việc cho chui vào bằng lệnh là Ctrl Alt G. Cái viền này của tôi nó là viền màu vàng. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Tôi thu nhỏ lại để làm sao nó tạo ra cái sắc độ cho các bạn thiết kế này. Nhìn chưa? Và các bạn có thể đẩy sang trái, đẩy sang phải để lấy cái viền vàng của chúng ta nó sẽ sáng cấp độ như thế này. Đó. Được chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái viền vàng của tôi nếu nó hơi to. Các bạn có thể được quyền là chỉnh bằng cái khung là tích vào cái khung này, dịch chuyển sang trái để cho nó bé lại. Để nó chỉ là một tiêu chí cho cái việc thiết kế của các bạn. Đấy, khung viền của tôi đấy. Và có nhiều người bảo là thấy ơi vậy thì cái khung viền màu vàng, màu trắng bên trong này em có thể làm được không? Đây đấy, nhìn nhá, chuột phải này. Các bạn nhìn này, chuột phải vào chính cái khung này. Cái khung này là 13. Chuột phải vào đây. Cái khung giá trị là 13, tiếp theo là bên này. Chuột phải tiếp theo một lần nữa thì chúng ta phán đoán nhé. Kéo ra xem nào, nhìn là 7 thì có phải là cái này không? Bởi vì do cái miếng này nó là bản chất nhé, các bạn nhìn này, nó to như này. Thì khi bạn chuột phải vào vị trí này chính là chọn nó. Đúng không? Nên chính vậy mà có nhiều bạn bảo là ôi thầy ơi em chuột phải mãi mà không được đấy. Chúng ta phải hiểu bản chất. Nó tại vì nó làm một cả cái miếng này là chúng ta chuột phải chúng ta phán đoán hai cái 13 này, số 7 chính là cái màu trắng. Và cũng tương tự như vậy tôi lại paste một cái giá trị màu vàng nha. Và tôi ấn vào Ctrl Alt G. Các bạn sẽ nhìn thấy cái khung viền vàng của tôi sẽ đặt vào đây, tôi kéo vàng vào đây, được không? Tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ cái hình này lại. Đấy nhá, tùy thuộc theo tính chất mà của các bạn là các bạn đang làm, các bạn thích là như thế nào thì mình sẽ chọn như thế đấy. Thì đây là cái giá trị mà hình của các bạn có thể chọn như này. Các bạn nhìn chưa? Đó. Sau khi đã thiết kế xong thì các bạn có thể xóa đi. Nếu bạn không thích, bạn thích là viền vàng thôi. Hay là bạn chỉ thích như thế này thôi. Để đấy là việc mà chúng ta cần phải lưu ý. Sang trái, sang phải, đặt làm sao để cho cái kim loại của chúng ta nó bắt sáng hơn. Đấy nhá, các bạn thử trải nghiệm nhé. Đặt. Đó, các bạn nhìn chưa? Đấy. Chúng ta có thể lựa chọn để làm sao mà cái hình của chúng ta thiết kế nó sẽ được mà như mong muốn của chúng ta. Ctrl T, nhìn chưa? Chúng ta đẩy sang trái như này, khung của chúng ta nó sẽ bắt sáng. Đó. Đấy là cái giá trị đầu tiên mà các bạn sẽ làm được thiết kế của chúng ta được như vậy đã. Bước số 2 là khi thiết kế nó cần cái gì? Đó là nội dung. Mà nội dung thì chúng ta gồm có gì? Chúng ta sẽ tích đúc vào đây. File Word là khách hàng sẽ gửi cho chúng ta. Và ở đây thì nó sẽ có một cái giá trị cho các bạn là cái phông chữ nhá. Cái phông chữ của chúng ta nhá. Kem dưỡng da. Và ở đây nó có hai loại phông cho các bạn, ví dụ như là kem dưỡng da cao cấp Hàn Quốc chẳng hạn. Chúng ta có thể chọn vào kem dưỡng da, được chưa? Ctrl C.
Sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy là sau khi copy xong khách hàng cung cấp rồi, được chưa? Chúng ta sẽ chọn một cái phông chữ, Ctrl C. Sau đó thì các bạn sẽ sang bên text của chúng ta, text bên Photoshop thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ chọn vào T. Kể cả những cái bạn mới học không chưa học gì về text, chúng ta có thể chọn vào T và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta học dần lên. Bởi vì qua từng bài một chúng ta nói thì kiểu gì cũng kỹ thôi. Chúng ta ấn vào Ctrl V. Và với Ctrl V như này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T giúp tôi và tôi sẽ phóng to cái này lên. Và nhớ là trong cái giá trị khi làm về thiết kế thì các bạn để ý cho tôi một tí, đó là gì? Cái phạm vi diện tích của bạn đang để đâu. Tôi sẽ thu nhỏ cái này lại và tôi đặt vào vị trí này. Có thể là như thế này. Tôi có thể đặt như thế này. Tôi có thể đặt sang trái và sang phải. Nhớ để ý cái phần này của tôi, được không? Rồi, sau khi làm xong, lúc này logo tôi có thể đẩy lên phía trên một tí để cho nó cách xa ra tẹo. Được chưa? Rồi, cái phần kem dưỡng da này của các bạn thì cái phông chữ của chúng ta là gì? Phông chữ dành cho những cái đội mà dành về thiết kế về mỹ phẩm, thường thường là những cái phông gọi là có chân, có nét thanh rất đậm, nhìn chưa? Và lúc này các bạn có thể tham khảo cái phông chữ của tôi đã nốt rồi. Tôi sẽ chọn vào đây. Đây là phông chữ mà chúng ta cần chọn đây. Ctrl C và sau đó thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta nhớ. Vậy thì trong cái quy trình khi thiết kế thì các bạn nhớ là phải chuẩn bị cả phông chữ. Và phông nào nó phù hợp với mỹ phẩm thì bạn sẽ nốt ra, bạn kéo ra một cái folder và đặt tên cho nó rất rõ ràng nhé. Và chúng ta sẽ đặt tên. Đây là phông của Ctrl V. Lúc này sau khi chọn xong thì cái phông chữ của các bạn đang là màu xanh, nó chưa phù hợp với cái thiết kế của các bạn thì bạn hãy chọn cho tôi một cái tông màu tím nhạt. Và lúc này tôi sẽ đẩy tông theo tông sáng hơi đá một tí tím để nó phù hợp với thiết kế của các bạn. Và lúc này sau khi đã chọn xong này thì các bạn sẽ chọn xuống dưới cho tôi sẽ đẩy vào đây, được chưa? Đó, xong được cái bố cục của chúng ta đặt rất cân đối, logo trên, chữ dưới, căn giữa nhau. Đây là phương pháp dành cho những người mới học, rất an toàn. Và tôi sẽ đẩy sang bên phải một tí, giữ shift đẩy sang phải. Để khoảng không nó sẽ còn lại là sẽ dành cho bên này. Tôi sẽ đẩy sang phải. Được chưa? Tiếp theo, phần text của chúng ta nó có một cái phần nữa, đó là cao cấp Hàn Quốc, Ctrl C. Sang file thiết kế của các bạn lại dùng T và chúng ta sẽ tích vào đây một cái và tôi ấn vào Ctrl V. Với cái text này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chọn nhỏ phần phía dưới và khi mà nó nhỏ nhẹ như đối tượng bình thường thì các bạn muốn cho nó to hay nhỏ thì bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và chúng ta có thể phóng to nhẹ, được không? Và sau khi phóng to xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là thường các bạn sẽ đi trước khi mà đi thiết kế một cái gì đó, các bạn sẽ phải tham khảo cho tôi là cái banner trên mạng nó thiết kế kiểu gì, nó hay đi kèm với cái giá trị là một cái phông chữ đó là có chân và nét thanh nét đậm cùng với một cái phông chữ viết tay và theo kiểu viết tay như vậy thì tạo ra một cái cảm giác rất là mềm mại và rất là đẹp cho thiết kế của chúng ta. Thì chúng ta làm một cách nào thì phông chữ thứ hai của các bạn đó là phông chữ này, đây là phông chữ theo kiểu viết tay. Các bạn có thể đi tìm hiểu và tất nhiên là trong quá trình khi học thì tôi sẽ cung cấp cho các bạn những cái tư liệu như này khi đến phần Illustrator và tôi sẽ có một cái bộ phông chữ cho các bạn để các bạn mà thiết kế, được không ạ? Tất nhiên sau khi làm xong tôi sẽ ấn vào T và lúc này cái text của chúng ta đây, text của chúng ta to tầm này thôi, được chưa? Và sau khi cho to này tôi sẽ căn vào giữa đối tượng thiết kế của chúng ta và tôi sẽ ấn vào T, tôi paste thẳng về cái phông chữ tên vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là phông chữ của tôi, được không ạ? Và sau khi tôi tích xong này thì đây là phông theo kiểu như là viết tay. Và đây là những cái phông của nước ngoài thì nó không hỗ trợ tiếng Việt nên là bạn đừng bao giờ vội là ôi thầy ơi tại sao không đánh tiếng Việt, bởi tất nhiên nó đã hỗ trợ đâu mà đánh tiếng Việt. Nên các bạn sau này sau khi dùng phông nước ngoài thì buộc là các bạn phải chế dấu, là vẽ thêm dấu vào thì như vậy nó mới đạt được cái tiêu chí, bởi vì đây là những cái text mà ngắn thôi nên mình có thể chế dấu để làm sao làm cho khách hàng nó đẹp hơn, được không? T. Và các bạn nhớ một điều rằng tất cả phông này đang là viết hoa thì các bạn có thể biến nó trở thành viết thừa bằng cách như sau. Bạn hãy chọn vào T, bước 1 chọn phông chữ. Bước 2 chọn vào T. Bước 3 chọn vào biểu tượng bảng điều chỉnh. Bước 4 bỏ cái trường hợp TT này đi là chữ in hoa. Nhìn chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy là cái text của chúng ta nó sẽ làm sao? Ok, lúc này chúng ta sẽ viết hoa ở những giá trị như sau. Đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào C, chúng ta chọn vào A, chúng ta chọn vào Hàn Quốc, chúng ta chọn vào Q, được chưa? Đây là những giá trị mà tôi có thể viết hoa. Giá trị đầu tiên như này. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi ấn vào Ctrl T.
Để làm sao tôi sẽ kéo ở đây, từ đây đến đây tôi có thể kéo qua đến chữ như này, và tiếp theo tôi có thể kéo đến một cái chữ như thế này. Đấy, để nó sẽ tương đồng về thiết kế. Và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ đẩy sát đối tượng lên để làm sao thiết kế của chúng ta đẹp hơn, được chưa? Và chúng ta sẽ đẩy vào đây. Và sau khi đẩy xong thì các bạn ấn Enter cho tôi, mà tôi phóng to. Đây là phiên bản thiết kế của chúng ta. Và text thì các bạn nhớ là text trên là sáng, thì các bạn sẽ chọn T cho tôi, và chúng ta có thể chọn cho nó sáng hơn một độ nữa để nó bắt sáng hơn, nhưng nó hơi ánh tím. Phần thứ hai, text ở dưới thì màu tím rồi để nó trầm hơn. Chính phụ các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, T kéo xuống dưới. Phần thứ hai, các bạn có thể chọn cho tôi là chọn vào cả cái text 1, giữ Shift chuột phải chọn text 2 là chọn cả hai. Các bạn nhớ nhá, cái phần này là giữ này, các bạn nhìn cho tôi này. Chuột phải chọn là thằng số 1. Chuột phải thằng số 2, được chưa? Chuột phải thằng số 1 là chọn đường 1 rồi. Giữ Shift chuột phải chọn vào thằng số 2 là tự khắc chọn cả hai. Nhìn chưa? Và lúc này tôi ấn vào Ctrl T để tôi làm sự phím man, tôi kéo này to tí. Kéo to tí rồi ấn Enter và tôi sẽ kéo xuống dưới một tí nha. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái text của chúng ta rất ổn định trong khu vực mà chúng ta mong muốn. Và sau khi khu vực mong muốn xong thì chúng ta sẽ đẩy sang trái. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình thù của một cái banner dành cho mỹ phẩm đã được hoàn thiện. Và bắt đầu nó sẽ xuất hiện những cái tiêu chí để cho các bạn là nhìn cho nó ổn hơn, cho nó đẹp hơn. Ổn rồi. Bây giờ làm nào? Background của chúng ta có thể tím được nữa không? Chúng ta có thể đậm được nữa không? Thì đấy là việc mà chúng ta cần phải mong muốn để chúng ta kỹ hơn cho việc thiết kế của chúng ta, được không ạ? Các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí của chúng ta là đây là cái điểm sáng số 1. Với cái điểm sáng số 1 này, để muốn hòa trộn trên các loại nền khác nhau, bạn có hai tiêu chí. Một, ví dụ tôi không muốn là màu xanh, mà tôi muốn rằng nó phải là một cái tông màu trắng, được không? Thì các bạn để ý nhá, tôi sẽ quay trở về trạng thái đầu tiên cho các bạn. Nhìn thấy đen chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl Shift U là biến ảnh trở thành đen trắng, từ xanh thành đen trắng, vàng thành đen trắng, Ctrl Shift U. Nhìn chưa? Và lúc này chúng ta hòa trộn làm sáng ảnh như này thì lúc này nó chỉ là màu sáng như này thôi. Nhìn chưa? Các bạn thấy không? Và các bạn thậm chí là có thể dùng cái giá trị là Color Dot này phát sáng, thì nó chỉ phát sáng như này cho các bạn thôi. Nhìn chưa? Phát sáng. Đấy, phát sáng. Đó. Thì chúng ta không còn là xanh nữa, và chúng ta chỉ có xanh trắng thôi. Ok, Ctrl Z lại. Còn các bạn muốn là xanh như này thì các bạn có thể được quyền là chọn vào đây, và chúng ta có thể giảm cái opacity ở mức độ vừa đi. Các bạn có thể là cho nó ở cấp độ như thế này thôi, cũng là một cái cách để các bạn lựa chọn về thiết kế của các bạn. Nhìn thấy không ạ? Và tổng quan toàn bộ tất cả những vừa rồi thì tôi vừa dạy cho các bạn một cái bài học liên quan đến việc bài số 2 của chúng ta thiết kế về mỹ phẩm. Và cũng tương tự như vậy, trong quy trình khi làm thì các bạn cũng sẽ phải cân nhắc là chúng ta có thể tạo ra những cái khung này được không? Và cái khung này của chúng ta là nó có thể là vàng, chúng ta có thể là số 18 như thế này, cái ảnh này chúng ta có thể vứt đi được không? Để khung trắng nó đẹp hơn, hay là không phải khung trắng nó đẹp hơn? Và khung trắng của chúng ta thì cũng có thể là tạo ra những cái sự mềm mại. Các bạn sẽ tạo ra sự mềm mại là không phải là trắng nữa, mà chúng ta có thể chọn một cái biểu tượng như sau. Chúng ta có thể làm sao đổ một cái màu tím được không? Đấy, ví dụ như thế. Thì các bạn lưu ý cho tôi là sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng đó, nhìn đó, chúng ta ấn F để xem thử cái thiết kế của chúng ta nó có tốt không. Đây là một phiên bản thiết kế về mỹ phẩm của chúng ta. Qua bài học số 2 của chúng ta nó đã làm được như thế này rồi. Với bài học số 2 như này thì các bạn sẽ tạo ra một cái ngẫu hứng cho thiết kế của chúng ta. Và tất nhiên chúng ta sẽ thu nhỏ lại, có rất nhiều cách làm đẹp. Ctrl O chúng ta làm gì? Chúng ta lại chọn vào biểu tượng một cái nét phát sáng nha. Phát sáng để làm gì? Tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của chúng ta, Ctrl V. Lúc này cái đối tượng của chúng ta làm sao? Giữ Shift nhé, các bạn nhớ cho tôi này, Ctrl T này. Giữ Shift này. Chúng ta kéo đây để nhấn ánh sáng rìa trên và rìa dưới của thiết kế của chúng ta cho nó đẹp hơn. Đây ạ. Và tất nhiên sau khi làm xong thì bạn hãy chọn cho tôi giá trị nào hòa trộn làm sáng ảnh, thì có phải cái phần này nó sẽ bắt sáng phần dưới chân này. Đấy. Nó sẽ tạo ra cái cảm giác rất là mềm cho thiết kế của chúng ta. Chúng ta đẩy cái này lên trên tương tự như vậy. Và tất nhiên phần phía trên thì tôi sẽ giảm cái opacity nó xuống đi, nó sẽ vừa phải thôi. Thì đây là một phiên bản thiết kế một cái banner cho các bạn. Và một cái banner này sẽ giúp ích cho các bạn làm đẹp hơn và tốt hơn cho việc thiết kế. Tất nhiên cái ảnh này có thể làm sâu được không, làm đẹp hơn nữa không, thì tất nhiên làm đẹp được chứ. Các bạn nhớ cho tôi là sau khi học đến bài số 2, tôi đã dạy cho bạn một cái tiêu chí là thiết kế một cái sản phẩm liên quan đến mỹ phẩm và bố cục. Bố cục chúng ta là hình tròn. Và đây là một trong những khóa học về tôi đã nói cho các bạn là online trực tuyến với Photoshop. Bài số 2 của tôi đã làm dạy cho các bạn được cái này rồi.
Và tất nhiên nếu các bạn có nhu cầu thì các bạn sẽ làm sao? Inbox trực tiếp với Zalo của thầy để làm sao? Để thầy hỗ trợ cho các bạn về cách đăng ký và cách học ra sao. Và chúng ta cái quan trọng nhất là học online trực tuyến thì ai là người hỗ trợ các bạn? Là tôi. Và tôi sẽ kèm cho các bạn theo từng bài để các bạn có thể trưởng thành trong giá trị vế thiết kế của bạn theo từng bài được. Đây là bố cục dành cho hình tròn, bố cục dành cho hình vuông ra sao. Thì xin gặp lại các bạn với những cái bố cục cho lần sau, với những đường thẳng, đường cong, đường chuyển động cho các bạn để các bạn nâng cao trình độ của các bạn là càng ngày làm càng đẹp lên. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn và chúc các bạn thật sự là có nhiều sức khỏe và may mắn. Và tất nhiên là nếu cần hỗ trợ thì hãy inbox trực tiếp với số Zalo của tôi đã để trên màn hình hoặc là để trên kênh của chúng ta. Ok, bye bye, hẹn gặp lại các bạn.